Người ta cầu bạc cầu vàng, con chỉ xin cầu bớt trái ngang cuộc đời. Người ta cầu lộc cầu tài, con chỉ mong sức khỏe, bình an đủ rồi. Đời người mấy ai nói trước được chữ ngờ. Có những ngày tưởng chừng hạnh phúc trong tay, nhưng ngoảnh đi ngoảnh lại, chỉ thấy mình đơn độc giữa bao bộn bề. Đã từng mong ước cao sang, từng chạy theo những thứ lấp lánh phù hoa, nhưng rồi con nhận ra, thứ quý giá nhất không phải là tiền tài hay danh vọng, mà là những ngày bình yên, không lo không sợ, không phải gồng mình chống chọi với dông bão cuộc đời. Có những chuyện cố gắng mấy cũng không thể thay đổi. Có những người dù chân thành bao nhiêu cũng chẳng thể giữ. Thôi thì chẳng mong giàu có hơn ai. Phun sương cao cấp Trường Phát đã hoàn thiện xong một cái hệ thống phun sương. Thì Trường Phát cũng đang hoàn thiện nốt cái hệ thống đèn led cũng như là đèn trang trí để tạo hiệu ứng cũng như là trang trí phối cảnh cho một vườn hoa, tiểu cảnh sân vườn hoa tại một nhà hàng Cô Tô Village.